Xin chào các bạn. Trong video này thì mình sẽ dẫn các bạn từ vựng tiếng Trung chủ đề ngân hàng phần thứ nhất nhé, bao gồm 60 cụm từ. Giờ mời các bạn bắt đầu nào. Ở đây thì mình có thiết kế là tiếng Trung giản thể này. Đây là phiên âm chuẩn nhé. Ở phía dưới màu xanh này là tiếng Trung phồn thể, đây là âm bồi để cho các bạn dễ học hơn nhé. Đấy, chúng ta hãy bắt đầu nào. Ngân hàng quốc gia. Quốc gia ngân hàng. Trong đó thì từ quốc gia là từ quốc gia. Còn từ ngân hàng là từ ngân hàng. Ngân hàng quốc gia. Quốc gia ngân hàng. Số 2, ngân hàng thương mại. Vẫn là từ ngân hàng là từ ngân hàng nhé. Còn từ thương mại là từ sang ye. Sang ye. Ngân hàng thương mại. Sang ye yin hong. Sang ye yin hong. Ngân hàng trung ương. Trung yang yin hong. Trung ương là từ trung yang. Trung yang. Ngân hàng trung ương. Trung yang yin hong. Trung yang yin hong. Ngân hàng đầu tư. Thấu tư yin hong. Đầu tư là thấu tư. Thấu tư. Ngân hàng đầu tư. Thấu tư yin hong. Thấu tư yin hong. Ngân hàng thương mại. Mao yi yin hong. Thương mại là mạo y. Ngân hàng thương mại. Mạo y yin hong. Mạo y yin hong. Tiếp theo, ngân hàng thác quản. Xin thua yin hong. Thác quản là xin thua. Xin thua. Ngân hàng thác quản. Xin thua yin hong. Xin thua yin hong. Ngân hàng dự trữ. Chú bê yin hong. Dự trữ. Chú bê. Chú bê. Ngân hàng dự trữ. Chú bê yin hong. Chú bê yin hong. Ngân hàng tiết kiệm. Chú suy yin hong. Chú suy yin hong. Tiết kiệm. Chú suy. Chú suy. Ngân hàng tiết kiệm. Chú suy yin hong. Chú suy yin hong. Ngân hàng đại lý. Đại lý yin hong. Đại lý. Đại lý. Đại lý. Ngân hàng đại lý. Đại lý yin hong. Đại lý yin hong. Chi nhánh ngân hàng. Phân hong. Phân hong. Phân hong. Ngân hàng tiết kiệm. Chú suy sổ. Tiết kiệm. Chú suy. Ngân hàng sổ. Ngân hàng tiết kiệm. Chú suy sổ. Chú suy sổ. Quỹ hợp tác xã tín dụng. Xin dùng sợ. Tín dụng. Xin dùng. Xin dùng. Quỹ hợp tác xã. Sửa. Sửa. Quỹ hợp tác xã tín dụng. Xin dùng sửa. Xin dùng sửa. Quỹ hợp tác xã tín dụng nông nghiệp. Nông nghiệp. Xin dùng sửa. Nông nghiệp. Nông nghiệp. Nông nghiệp. Quỹ hợp tác xã tín dụng nông nghiệp. Nông nghiệp
xin dùng sửa. Nông nghiệp, xin dùng sửa. Quỹ tín dụng thành phố, thành thị, xin dùng sửa. Thành phố, thành thị, quỹ tín dụng thành phố, thành thị, xin dùng sửa. Thành thị, xin dùng sửa. Máy rút tiền tự động, tự động thí khoản chi. Tự động, tự động, tự động. Máy rút tiền, thí khoản chi, thí khoản chi. Máy rút tiền tự động, tự động thí khoản chi, tự động thí khoản chi. Chủ ngân hàng, ngân hàng gia, ngân hàng gia, ngân hàng gia. Chủ tịch ngân hàng, ngân hàng, tổng tài, ngân hàng, tổng tài. Ngân hàng, chủ tịch, tổng tài, tổng tài. Chủ tịch ngân hàng, ngân hàng, tổng tài. Giám đốc ngân hàng, ngân hàng, chính lý. Giám đốc, chính lý, chính lý. Giám đốc ngân hàng, ngân hàng, chính lý, ngân hàng, chính lý. Trợ lý giám đốc ngân hàng, ngân hàng, xiang lý. Trợ lý giám đốc, xiang lý, xiang lý. Trợ lý giám đốc ngân hàng, ngân hàng, xiang lý, ngân hàng, xiang lý. Nhân viên cao cấp ngân hàng, ngân hàng, cao chí, trí yuán. Cao cấp, cao chí, cao chí. Nhân viên, trí yuán, trí yuán. Nhân viên cao cấp ngân hàng, ngân hàng, cao chí, trí yuán. Nhân viên ngân hàng, ngân hàng, trí yuán, ngân hàng, trí yuán. Nhân viên điều tra tín dụng, xin dùng, điều tra yuán. Nhân viên, yuán, yuán. Điều tra, điều tra, điều tra. Nhân viên điều tra tín dụng, xin dùng, điều tra yuán. Thủ trưởng quỹ ngân hàng, chu na, chủ nhân. Chu na, chủ nhân. Chu na, chủ nhân. Thủ quỹ, nhân viên thu ngân, chu na yuán. Chu na yuán, chu na yuán. Người thu tiền, shou zhang yuán, shou zhang yuán, shou zhang yuán. Người xét duyệt, shen he yuán, shen he yuán, shen he yuán. Người được trả tiền, shou khoản ren, shou khoản ren, shou khoản ren. Người chi tiền, người trả tiền, zhi fu ren, zhi fu ren, zhi fu ren. Khách hàng, gu ke, gu ke, gu ke. Nhân viên bảo vệ, chỉnh vệ nhân viên, chỉnh vệ nhân viên,
警卫人员。Thời gian làm việc của ngân hàng. 银行营业时间。银行营业时间。银行营业时间。柜台店。存款柜台。存款柜台。存款柜台。giao chắn, 柜子隔栅, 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 phòng chờ, 等候厅, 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 kho bạc, 金库金库金库 Két sắt 安全信托柜安全信托柜安全信托柜Máy báo động 报警器报警器报警器xét chi phiếu, 支票, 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 xét còn hạn, 有效支票, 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 xét để chống, xét khống chi, 空白支票。空白支票，空白支票。xét thiếu tiền bảo chứng, xét bị trả lại. 空头支票，空头支票，空头支票。xét tiền mặt, 信，现金支票。现金支票，现金支票。xét du lịch, xét lữ hành, 旅行支票，旅行支票，旅行支票。xét cá nhân, 个人用支票。个人用支票，个人用支票。xét bị từ chối, 拒付支票，拒付支票，拒付支票。xét đã được trả tiền, 付寄支票，付寄支票。Phụ chi chi phiếu. Bản phiếu xét thanh toán. Bản phiếu. Bản phiếu. Bản phiếu. Sổ xét sổ chi phiếu. Chi phiếu bù. Chi phiếu bù. Chi phiếu bù. Các xét các đảm bảo mức chi của xét. Chi phiếu bảo phụ xin ứa khả. Chi phiếu bảo phụ xin ứa khả. Chi phiếu bảo phụ xin ứa khả. Tiền dự trữ. Chú bê hộ bì. Chú bê hộ bì. Chú bê hộ bì. Tiền dự trữ của ngân hàng. Yến hóng chú bê chín. Yến hóng chú bê chín. Yến hóng chú bê chín. Phiếu chuyển tiền ngân hàng. Yến hóng chứng tuệ huy phiếu.
银行成对汇票。银行成对汇票。phong tỏa tiền gửi ở ngân hàng. Ngân hàng chuyển khoản đình chỉ. Ngân hàng chuyển khoản đình chỉ. Ngân hàng chuyển khoản đình chỉ. Thẻ ngân hàng. Ngân hàng tín dụng thẻ. Ngân hàng tín dụng thẻ. Ngân hàng tín dụng thẻ. Đồng tiền cơ bản. Chi bẩn hua bi. Chi bẩn hua bi. Chi bẩn hua bi. Đồng tiền thông dụng. Thông dụng hua bi. Thông dụng hua bi. Thông dụng hua bi. Tiền phụ trợ. Phụ trụ hua bi. Phụ trụ hua bi. Phụ trụ hua bi. Đồng tiền quốc tế. Quốc tế hua bi. Quốc tế hua bi. Quốc tế hua bi. Tiền giấy. Tiền giấy ngân hàng. Chữ bi. Chữ bi. Chữ bi. Trao piao. Trao piao. Trao piao. Tiền kim loại. Kim sủ hua bi. Kim sủ hua bi. Kim sủ hua bi. Thưa các bạn, vừa rồi là hết phần 1 từ vựng liên quan đến chủ đề ngân hàng bạn nhé. Mình sẽ tiếp tục ra phần 2 vào buổi hôm sau. Chúc các bạn học tốt và ủng hộ mình bằng cách đăng ký kênh nhé. Cảm ơn các bạn. Chào tạm biệt.